Với con vàng ngày hôm nay thì mình nhận được rất nhiều câu hỏi của mọi người, đều hỏi mình là Linh ơi, tại sao vàng nó lại giảm mạnh như vậy? Ngày hôm qua có tin gì mà sao vàng nó giảm kinh thế? Thì trong video này mình sẽ giải thích cho mọi người kỹ hơn về con vàng này, tại sao ngày hôm qua giá vàng lại sập sâu như vậy và những tín hiệu của nó cho thấy là dấu hiệu vàng nó sẽ sập và nó đã xảy ra như thế nào, và trong ngày hôm nay chúng ta sẽ canh với vàng như thế nào nhé. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bản Lĩnh Official của mình. Rồi hôm nay là ngày thứ ba, ngày 28 tháng 10 năm 2025. Như thường lệ mình sẽ làm video phân tích thị trường vàng, thị trường DXY và thị trường Bitcoin, chia sẻ cho mọi người. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem là ngày hôm nay thì thị trường nó sẽ chạy như thế nào, và về phần mặt phân tích kỹ thuật thì chúng ta có điểm ở lại hay không nhé. Trước tiên chúng ta sẽ nhìn qua về cái khối lượng tin tức ở đây đã. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có hai tin liên quan đến đồng USD. Đây mình sẽ chỉnh lại cái múi giờ thì mọi người sẽ thấy mình đang ở Việt Nam nên là mình sẽ chỉnh múi giờ là GMT+7 và nó sẽ xảy ra vào lúc 9 giờ tối nay nhé. Và hai cái tin này thì nó bình thường ra thì nó không mạnh, nhưng mà chúng ta cũng phải lưu ý, bởi vì thường nó là tin 3 giờ sao, nó cũng sẽ có những lúc bất chợt nó mạnh bất ngờ và chúng ta không thể lường trước được, nên tốt nhất là chúng ta vẫn nên cẩn thận với những cái tin mà 3 giờ sao này. Được. Đó, về phần tin tức thì ngày hôm nay chúng ta chỉ có tin như vậy thôi, còn nó không có tin gì quá đặc biệt cả, nên là chúng ta vẫn sẽ bám theo phân tích kỹ thuật và giao dịch cả ngày nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ điều phân tích buổi đầu nến xem là thị trường ngày hôm nay theo phân tích kỹ thuật nó sẽ đi như thế nào. Đầu tiên nó vẫn ở con DXY này trước, thì mọi người có thể thấy là DXY này trong nến D ngày hôm qua đi, đó thì mọi người thấy là nến D ngày hôm qua nó có một cái nến pin 3 đóng xuống, nhận pin 3 đỏ tiếp. Mọi người cần thấy gần đây là chúng ta nhìn thấy toàn là pin 3, toàn doji đúng không? Hai cây này doji chính hiệu luôn, một cây doji hình bia mộ và một cây doji là dấu cộng, và ngày hôm qua thì lại đóng thêm một cái pin 3 nữa. Thì mọi người thấy là mình có vẽ ở đây là cái vùng FVG ở đây không ạ? Đó, mình có kẻ Fibo ra nhưng thôi mình xóa đi để cho nó đỡ bị rối. Thì đây, nếu trường hợp mà nó không phá được vùng này thì bật lên, mà nó phá được thì nó đẩy xuống vùng FVG dưới. Đó, và hiện tại bây giờ thì nó đang nằm giữa cái vùng FVG này luôn, nên thành ra là mình cũng không thể biết chắc được là ngày hôm nay nó sẽ chạy như thế nào. Phải đợi nốt ngày hôm nay nữa thì mới biết được là DXY nó sẽ đóng theo hướng nào. Ví dụ nó rút dâu lên đóng xanh thì nó đi lên, mà nó đóng xuyên qua được cái vùng FVG này thì nó sẽ mất vùng FVG này và đi xuống. Đó, thì đây là chúng ta sẽ phải chờ nốt ngày hôm nay và xem là thị trường như nào. Qua những khung nhỏ hơn như 4 giờ, đến 4 giờ thì nó cũng có một vùng FVG đây luôn, cả FVG của nến D và 4 giờ nó đều trùng nhau mọi người ạ. Như vậy chúng ta vẫn phải chờ đến ngày hôm nay. Đó, và hiện tại sáng nay thì có gap này, gap mình có lấp giá rồi, lấp gap xong rồi bây giờ mình xuống thì mình chỉ có chờ thôi. Khi nào nó phá được qua vùng FVG này hoặc là chạm vào bật lên thì chúng ta mới xác nhận được là DXY đi theo hướng nào. Đó, thì đấy là tổng quan về con DXY này. Con này thì hiện tại nó đang 50-50, chúng ta vẫn phải chờ hết đến D ngày hôm nay hoặc ít nhất là 4 giờ nó chạm vào vùng FVG này phản ứng thì chúng ta mới có thể đoán tiếp được, được chưa? Rồi thì đó là con DXY, chúng ta sẽ phân tích cụ thể vào con vàng nhé. Với con vàng ngày hôm nay thì mình nhận được rất nhiều câu hỏi của mọi người, đều hỏi mình là Linh ơi, tại sao vàng nó lại giảm mạnh như vậy? Ngày hôm qua có tin gì mà sao vàng nó giảm kinh thế? Thì trong video này mình sẽ giải thích cho mọi người kỹ hơn về con vàng này, tại sao ngày hôm qua giá vàng lại sập sâu như vậy và những tín hiệu của nó cho thấy là dấu hiệu vàng nó sẽ sập và nó đã xảy ra như thế nào, và trong ngày hôm nay chúng ta sẽ canh với vàng như thế nào nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhìn qua nến D thì mọi người sẽ thấy nến D ở đây thì mọi người nhìn thấy là ngày hôm qua đóng một cái D giảm rất là mạnh, đúng chưa? Đó, và ngày hôm qua thì mình cũng thực ra không phải ngày hôm qua mà ngày hôm thứ Bảy mình đã phân tích cho mọi người rất là kỹ về một cái con tam giác ở đây rồi. Đây mình sẽ ẩn qua cái phần này đi. Đó, thì đây là ba cái cây nến D tích lũy này, mọi người thấy không ạ? Có ba cây nến D đóng pin 3 cả và rút dâu dưới. Theo như về mặt lý thuyết thì những cái cây mà rút dâu dưới như vậy thì nó sẽ ưu tiên cho tăng nhiều hơn, được chưa? Vậy thì nếu được mà nó tăng dễ dàng như vậy thì không có gì là nó mời cho buyer vào ăn cả, mà kiểu gì nó cũng phải quét. Thì đấy là lý do đầu tiên khiến cho vàng nó sập, được chưa? Rồi lý do thứ hai mọi người có thể thấy ở trong khung 4 giờ thì mình cũng đã vẽ cho mọi người cái mô hình tam giác, đúng chưa? Và đây là có một cái cờ, đây cột cờ này, và thường với mô hình tam giác này thì nó sẽ chạy đâm xuống một cán cờ. Đó, và hôm qua mình cũng đã phân tích rất là kỹ rồi ở trong video vào hôm thứ Bảy, đó là nếu trong trường hợp nó phá được lên trên khỏi cái vùng 414x ở đây thì nó sẽ đi lên, và nếu trong trường hợp nó phá được cái vùng là gì ạ, 4050 ở đây thì nó sẽ giảm.
Và ngày hôm qua thì đã xác nhận phá qua vùng 4050 này rất là rõ ràng rồi. 4 giờ cũng đã xác nhận rồi đúng không ạ? Thậm chí kể cả H1 nó cũng đã xác nhận phá qua. Đây mọi người thấy đúng không ạ? Đây cái vùng này thì nó cũng đã phá qua rồi. Chỉ có tiếc một cái là ngày hôm qua thì nó đâm lên entry rất là nhiều và nó cứ entry mãi rồi bắt đầu nó mới xuống. Nhưng mà tuy nhiên thì nó phá qua như vậy cũng là một cái điểm mà để xác nhận cho nó giảm rồi. Ngoài ra nó cũng phá qua ngay cái vùng hỗ trợ ở 4015 đây. Đây là một cái vùng cầu rất là mạnh nhưng mà nó phá một cái phát rất khoát luôn. Thì đây cũng là một cái tín hiệu để cho con vàng này nó giảm đúng không ạ? Nó có rất nhiều những cái tín hiệu cho giảm. Và ngày hôm qua sau khi nó phá qua đây thì mình cũng có vẽ luôn về cái hộp. Đây hôm qua mình có vẽ cái hộp đây này, tính từ đây lên đây đúng chưa? Và mình có đặt cái hộp này xuống đây thì nó cũng chạm đúng cạnh hộp mà TP luôn đó. Và mình có vẽ hẳn một cái điểm TP ở đây này, mình đã chụp lên cho mọi người rồi, và chạm đúng ở đây một cái thì nó bật lên đúng không ạ? Và ngày hôm qua thì mình cũng có lướt qua cái vùng này một chút đó, mình lướt một tí thôi, sau đó thì mình cũng đi ngủ bởi vì cũng khá là muộn rồi. Thế ngày hôm nay thì vàng nó sẽ đi như nào? Thì với cái mô hình tam giác và mô hình cờ tiếp diễn như vậy thì nó sẽ có một cái mốc tiếp theo, cái mốc mà nó đạt được cái target của nó, đó chính là cái mốc 3930 ở đây đó. Mình đã để sẵn đây rồi thì mình sẽ chờ khi nào mà giá về vùng này thì mình sẽ xem xét và mình sẽ phản ứng một canh buy. Chứ còn tạm thời bây giờ thì mình nghĩ là cũng khó để buy được và mình sẽ ưu tiên cho sell thôi. Thế thì sell thì mình có sell được hay không? Thì câu trả lời là có, hoàn toàn vẫn có thể vào được lệnh bình thường nhé. Đây mọi người có thể thấy là cái vùng này nó bị chốc phá qua rồi đúng không ạ? Đó, và sau đó test lại. Thực ra sáng ngày nay mọi người vào sell được đây là đẹp nhất này đó, nhưng mà sáng nay thì không kịp thì là thôi. Hiện tại bây giờ thì mọi người thấy là nó tạo ra hai đáy rất là đẹp để đi lên, nhưng liệu rằng nó có lên được hay không thì theo mình là khó đấy, bởi vì nếu hai đáy mà nó lên được như vậy thì nó quá dễ dàng rồi đó, nên mình nghĩ là khả năng cao nó sẽ đâm xuống thôi. Nhưng với cái pha mà nó hồi lên mạnh như vậy này, rút dâu này đúng không ạ, tức là buyer ở đây có nhảy vào nha để giữ giá. Đây mọi người thấy là cái vùng hỗ trợ cũ ở đây là rất là cứng, thành ra là nó mới phản ứng với giá mạnh mẽ như vậy đúng chưa? Thế thì chúng ta sẽ phải chờ, khả năng cao là nó sẽ loanh quanh ở cái vùng này. Và chú ý cho mình nhé, là nó đi kiểu vậy thì kiểu gì cũng sẽ có một hộp. Thì chúng ta sẽ có hai cách canh như sau. Một là mọi người sẽ canh khi nào mà nó phá cái vùng hỗ trợ, vùng hỗ trợ này là vùng 75 thì mọi người có thể canh sell FOMO và FOMO cho mình về một cái TP ở hộp cạnh hộp dưới này và một cái TP theo cái hình theo mô hình cờ tiếp diễn, được chưa? Còn nếu trường hợp mà mọi người muốn bắt theo kiểu bắt đỉnh quả chặn tàu đấy thì mọi người sẽ chờ cho mình lên cái vùng kháng cự trên này là 109. Nếu mà lên được vùng trên này mà nó giữ không phá được qua thì mình lại sell, vì bản chất nó vẫn là sideways mà, nó tạo hai đáy đi lên thì ta sẽ chờ nó tạo hai đỉnh thì sell xuống thôi đó. Thì mình sẽ canh cho mình ở vùng 0809 nhá. Nếu mà nó vượt qua vùng này nó đi lên thì thôi mình bỏ qua luôn SL. Còn nếu trường hợp đi xuống thì mình giữ TP và cho mình một cái TP ở vùng đáy cũ là 75 và một cái TP chúng ta sổ số ở cái vùng hộp cạnh hộp dưới này là vùng 42 nhá. Đó thì đó là cái con vàng mình sẽ canh với kịch bản như vậy trong ngày hôm nay, mọi người tham khảo. Rồi chúng ta sẽ sang đến con cuối cùng là Bitcoin. Rồi đến với con Bitcoin này thì con Bitcoin này thì mình đang dự đoán nó chưa thực sự chính xác cho lắm. Hôm vừa rồi thì mình kỳ vọng là nó sẽ không phá được cái khỏi trendline này để đi xuống. Tuy nhiên thì ngày hôm chủ nhật và ngày hôm qua thì nó đóng rất là sâu vào trong cái đường trend này rồi. Như vậy là nó lại quay lại trở lại cái trend tăng của nó. Và với cái việc mà nó quay trở lại trend tăng như vậy thì Bitcoin lại chưa xuống được và khả năng cao lại tiếp tục đi lên. Và với cái pha đi lên ở đây như đây là cản khung tuần thì phải. Không, đây là cản khung tuần thì mình bỏ qua cái này đi. Đó thì mọi người thấy là nó lên cũng khá là mạnh đúng không ạ? Bật lên rất là mạnh nha. Và đây cái vùng đây cái cản nó nằm ở đây. Đó. Thì cái cản này bật lên rất là mạnh và đây là cái vùng cầu đẩy giá rất là cứng nha. Mọi người thấy là đây là cái cầu đẩy giá lên một cái vùng đỉnh rất là cứng cáp này. Đó, sau đó thì nó đẩy xuống. Mặc dù là những cái vùng giá sau đẩy qua được những vùng đỉnh này nhưng mà nó cũng chỉ rút dâu thôi. Đó, nên là cái vùng đỉnh này vẫn là cái vùng mà lực của nó rất là mạnh. Tuy nhiên lên trên này một cái thì bị sell đạp xuống. Nên là lần này nó chạm vào cái vùng này không phá thì nó cũng lại tiếp tục đẩy giá lên. Và nếu trong trường hợp nó đẩy giá như vậy thì mình nghi là khả năng lại test lại cái đỉnh ở đây đấy. Có thể nó sẽ test lại đỉnh nhá. Đó, và chúng ta sẽ cần quan sát thêm. Mặc dù có vùng FVG của đến đây ở đây rất là mạnh nhưng mà mình nghĩ khả năng cao nó vẫn có thể đẩy lên tiếp được. Đó, cầu trung gian mà, đây là cầu trung gian đẩy giá thì cầu này về đây một cái là không phá được cái buyer nhảy vào luôn. Và mình kỳ vọng là nó sẽ lên lại cái đỉnh cũ trên này. Không biết là có lên được hay không nhưng mình kỳ vọng lên lại đỉnh cũ trên này đã.
và có thể nó sẽ chạm lên được cái đường trendline trên này. Rất là tiếc là những cái lệnh buy của Bitcoin thì mình đã thoát hàng rồi. Thực ra không phải thoát mà nó quay về nó cũng đã cán hết những cái điểm stop loss dương của mình rồi, nên là thôi mình cũng không vào lệnh tầm này nữa, mình cũng không buy nữa. Tầm này thì mình sẽ ưu tiên cho việc canh sell thôi. Mọi người sẽ chờ cho mình test lại cái vùng đỉnh cũ ở đây. Nếu trường hợp mà nó không phá được thì chúng ta sẽ sell xuống, hoặc kể cả nó có phá đi thì chúng ta cũng sẽ canh lên cái đường trendline chéo ở trên này, chúng ta sell xuống nhá. Đó là kịch bản của mình. Còn nếu mà trong trường hợp nó quay về nó gãy cái vùng đáy cũ ở đây là cái vùng 105 này thì nó sẽ gãy cầu trung gian, đúng không ạ, và nó sẽ ưu tiên cho việc đi xuống test lại cái vùng cầu ở dưới này, và phá nữa thì đi xuống tiếp. Đó, nên chúng ta sẽ canh thôi. Tầm này thì mình không buy không sell gì cả. Một là lên đỉnh cũ thì sell, hai là phá cầu trung gian này thì mình sell, hoặc là về test lại thì mình buy, chứ còn giá này bây giờ thì mình không làm gì cả nhá. Kể cả là có chạm cái vùng FVG ở đây thì với Bitcoin thì FVG nó phi một phát thì nó cũng đi qua thôi, nên là với mình thì mình sẽ canh ở những cái điểm mà nó an toàn, được chưa? Xác nhận thì mình vào, còn không canh ở những vùng lưng chừng như thế này. Đó thì đấy là quan điểm của mình. Còn mọi người mà có góc nhìn khác hay là có điểm vào lệnh khác thì mọi người cứ chia sẻ. Nếu chúng ta có những cái quan điểm trùng nhau thì chúng ta vào lệnh cùng nhau thôi, được chưa? Đó thì đấy là cái phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Và trong quá trình mình phân tích thì có chỗ nào mọi người không hiểu hay cần mình tư vấn thêm điều gì, hay là mọi người có muốn mở sàn XNet hay là XM để vào nhóm chiến lược của mình thì cứ mở theo đường link đăng ký mình đã để cái phần mô tả video rồi, hoặc inbox trực tiếp cho mình sẽ hướng dẫn mọi người cách cài đặt và cũng như là cách đăng ký nhé. Và nếu anh chị nào mới và muốn bắt đầu với thị trường này và muốn có kiến thức thì inbox riêng cho mình sẽ chia sẻ cho mọi người những kiến thức free, và có những cái có phí thì mình sẽ hỏi mọi người có thực sự cần hay không, và nếu mọi người cần thì học có phí, còn nếu không thì mình sẽ cho mọi người những cái gì có miễn phí hết, và mọi người học để có được cái lộ trình chúng ta có được cái kiến thức tốt thì chúng ta có thể kiếm được tiền ở thị trường này. Bởi vì có kiến thức rồi chúng ta mới tiến hành thực hành được, chứ còn nếu mọi người mà chỉ vào đây mù mờ hoặc không biết một cái gì cả mà nó vẫn cố kỳ vọng với việc may mắn để dịch thắng trong cái thị trường này thì gần như là không có đâu. Và nếu như vậy thì mọi người chỉ ném tiền vào cửa sổ thôi, được chưa? Rồi video của mình xin dừng lại ở đây và xin giúp tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công, gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường forex nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người đi video lần sau.